Xin chào các bạn nhé. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách cài nhạc chuông qua Zalo á. Bạn phần vào phần bánh răng này. Bánh răng bên tay trái chọn cuộc gọi. Rồi có phần nhạc chuông phía dưới đó. Rồi chúng ta chọn nhạc chuông. Các bạn chọn nhạc kịch nhạc chuông của mình yêu thích nhé. Bất cứ nhạc chuông nào cũng được. Chọn nhạc xong nhạc chuông yêu thích rồi hết thôi, nhạc chuông theo bài thống. Mình chọn bài này nhé, bớt lúc. Rồi bây giờ chúng ta thử này, mình thử một cuộc gọi nhé. Đây là nhạc chuông đổ này. Đó, mình vừa bắt đầu gọi đến, cuộc gọi đến này. Bắt đầu chúng ta thao tác nhạc chuông, bắt đầu cuộc gọi đến này, đó, bắt đầu đổ chuông nhá. Chứ bây giờ đi đâu mà ai cũng nhạc chuông giống nhau, nhìn nghe buồn cười lắm.